Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh đúc gân nha. Một công thức bánh dễ dàng, dai giòn, thơm phức cái mùi lá dứa luôn. Không có cần tốn công mình khuấy bột. Làm nhanh gọn lẹ mà ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video ha. Đầu tiên là cái lớp bột màu trắng. Mình dùng 150g bột năng. Bên đây là 50g bột gạo nha. Khoảng 1/3 chén 400ml nước cốt dừa, nước cốt béo béo cho cái lớp trắng của mình nó đậm. 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Rồi pha bột mình sẽ cho 50g bột gạo vào thau nè. 150g bột năng là tương đương 1 chén. Muỗng canh đường cho cái vị nó hơi đậm đà một chút. Dằn thêm tí xíu muối nữa để cho nó ngon. Và mình cho tiếp 400ml nước cốt dừa vô luôn để mình pha cái phần bột màu trắng này ha. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Cái bột màu trắng này mình cho nó béo luôn để cho cái lớp trắng nó đậm cũng như là nó ngon hơn. Khuấy đều cho nó tan rồi để yên bên đi cho bột nó nở một chút xíu. Quay qua mình làm tiếp cái lớp màu xanh lá dứa. Mình có ở đây là 200g bột năng và 400ml nước lá dứa. Mình không dùng bột gạo. Chút muối, cũng là 1 muỗng canh đường. Và đây là 2 muỗng canh nước tro tàu nha, để giúp cho cái bánh đúc của mình nó dai giòn ngon. 200g bột năng mình cho hết vào thau. Muối nữa nè. Rồi muỗng canh đường cũng cho vô luôn. Nước tro tàu thì mình dùng 2 muỗng canh lưng thôi, không có dung. Rồi 400ml nước lá dứa các bạn cho vô luôn nha. Mình pha tỷ lệ 1 bột 2 nước. Đối với cái lớp lá dứa thì mình chỉ dùng hoàn toàn bột năng kết hợp với nước tro tàu để cho cái lớp này nó giòn sực sực. Mình sẽ khuấy đều để cho bột nó hòa tan, rồi cũng để yên bên cho nó nghỉ hai loại bột khoảng 15 phút đi cho nó nở. Mình dùng tiếp ở đây là đường thốt nốt. Hai loại này là mình dùng 300g gồm đường thốt nốt và đường cát. Khoảng chén nước cốt dừa. Chút xíu muối nữa nè. Đường thì đầu tiên các bạn sẽ xắt ra nhỏ nhỏ ha, để chút mình nấu cho nó nhanh tan. Xắt càng nhuyễn thì nấu nó càng nhanh tan. Đường thốt nốt sẽ giúp cho cái nước đường của mình nó thơm và nó có màu đẹp. Cái khuôn ở đây là khuôn 18, quét sơn lớp dầu hấp nóng khuôn. 1 muỗng canh dầu ăn vào trong cái lớp lá dứa, còn cái lớp cốt dừa thì không cần. Khuấy đều hai lớp bột này lại. Bắt đầu mình đi đổ bánh luôn. Cái khuôn cũng nóng và nước cũng sôi rồi nè. Mình sẽ cho một lớp thật là mỏng lá dứa ở dưới. Một lớp là các bạn hấp khoảng 2 đến 3 phút là nó đặc Nó vừa đặc là mình mở nắp ra khoảng 2 đến 3 phút tùy theo lửa lớn hay nhỏ nữa. Một lớp màu trắng nước cốt dừa lên. Làm kiểu này là bánh nó giòn sực sực luôn Nó ngon hơn so với các bạn khuấy bột mà không có cần cực nữa. Cứ một lớp màu xanh, lớp màu trắng xen kẽ nhau, một lớp thật là mỏng nha, để cho bánh nó giòn và nó nhanh đặc. Mình cũng có thể pha sơn thủy vô nè. Lớp trắng, lớp xanh để chút nữa mình cắt ra để tạo gân cho bánh. Cứ một lớp mình hấp khoảng 2 đến 3 phút. Cứ xen kẽ vậy đó. Làm vậy thì nó hơi cực một chút nhưng mà hấp nhanh lắm. Các bạn hấp chút xíu nó lên hơi cái là cái lớp nó đặc lại rồi. Và lớp cuối này thì mình sẽ hấp 15 đến 20 phút cho bánh nó chín hẳn. Tiếp theo là mình cho hết cái phần đường thốt nốt vào trong nồi để nấu. Các bạn sẽ bắt lên mình nấu trước cho nó tan để nó có màu đẹp. Nấu chút xíu khi mà đường này nó tan ra hết là cái hương của cái thốt nốt này nó dậy lên. Khi mà đường thốt nốt nó tan chảy ra hết vậy nè. Rồi mình sẽ cho tiếp cái phần đường cát vô luôn. Hai loại mình dùng 300g là nó nhiều rồi đó, ngon rồi. Thêm muối vô luôn nè. Một chén nước cốt dừa 200ml. Nước cốt này là mình dùng cái loại nước cốt đặc sệt ha. Các bạn mà dùng lỏng quá là nước cốt nó hơi lỏng. Quay trở lại cái nồi bánh hấp. Bây giờ khuôn bánh nó chín rồi. Các bạn sẽ tắt bếp rồi cái mình lấy nó ra chờ cho nó nguội. Bánh sau khi nguội thì mình mới lấy ra khỏi khuôn, thì lúc này nó mới tróc, nó không có bị dính khuôn.
cũng như là cái phần bánh của mình nó sẽ dai giòn hơn lúc các bạn ăn nóng. Bề mặt láng bóng, khuôn bánh này là ngon lắm, giống y như là cái kiểu truyền thống vậy đó, mà không có cần phải tốn công mình khuấy bột. Kiểu truyền thống đó là phải khuấy bột ở trên bếp cho nó chín luôn để tạo gân cho bánh. Còn này mình tạo gân bằng cái cách hấp trực tiếp lên trên khuôn. Bánh vẫn dai ngon và thơm phức cái mùi lá dứa. Mình dùng cái lá dứa già xay đó nên là cái màu nó cũng đậm, không có cần dùng màu thực phẩm nha. Bánh dai đầu tiên là nó thơm phức cắt ra nó có cái độ giòn cứng tay luôn. Nếu mà các bạn làm cái khuôn bánh ra mình thấy nó nặng và nó dai thì khuôn bánh của mình ăn nó mới ngon. Nó có dầu ở trong cái phần bánh cũng như là cái nước cốt dừa ở trong bánh, nên là bánh của mình nó cũng không có dính. Cắt mà không có cái miếng cắt này thì các bạn thoa dầu vào trong cây dao để cắt nó không có dính ha. Mình sẽ xắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Bánh đúc gân lá dứa với cách làm nhanh cấp tốc, tiện lợi và gọn gàng. Chỉ có 2 loại màu để tạo gân cho bánh mà ra một cái khuôn bánh rất là ngon luôn ha. Khuôn bánh này cũng nhiều lắm á. Kết hợp với nước đường thốt nốt và nước cốt dừa nữa. 2 loại này mình cho chung vô, chấm ăn nó có độ béo và độ ngọt thơm nữa. Không có cần phải để nước cốt dừa riêng. Khuôn bánh vừa ngon mà vừa dễ làm. Nhìn cái màu thôi là đã bắt mắt rồi ha. Các bạn thấy cái gân nó xen kẽ bên trong mà. Giống như là cái cách làm bánh da lợn. Làm vậy nhanh lắm các bạn. Mình hấp chút xíu nó đặc cái mình cho tiếp lớp kế Cái gân này có thể tách lớp luôn. Mình mở ra từng lớp được dễ dàng luôn, mà bên trong nó lại giòn nữa. Khi ăn các bạn có thể chấm trực tiếp vào trong cái nước đường này. Mình chấm vô cho nó ngập, ăn nó mới thấm ngon. Ở trong bột là đã có cái độ béo và cũng có cái vị ngọt chút chút rồi, nên là chấm vô nữa là mình thấy ăn nó ngon ha. Nó đậm đà, giòn giòn sực sực luôn, không hề bị mềm, dai giòn sực sực. Bánh này các bạn làm sẵn mình ăn 2 ngày vẫn ngon luôn. Mình làm sẵn hôm nay cứ để yên trong khuôn, khi nào ăn thì hãy lấy ra khỏi khuôn và cắt bánh, thì bánh của mình nó sẽ ngon hơn. Có thể là mình cho vào trong chén rồi cái chan thêm nước đường lên ăn, hoặc là mình chấm, kiểu nào ăn cũng ngon. Một món bánh dân dã chỉ với 2 loại bột mà ăn ngon, không cầu kỳ gì hết Cái nước đường này mình làm nó béo mà nó thơm thốt nốt nữa. Các bạn phải pha thêm đường cát thì cái độ sọt ở trong nước cốt nó mới nhiều. Nước đường của mình để nguội nó mới ngon. Còn không có đường cát mà đường thốt nốt hoàn toàn là phải pha thêm chút xíu nước bột năng để khuấy vào trong nước đường, thì nước đường của mình nó mới sọt. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình, và bấm vào góc trái video hoặc phần mô tả video lựa chọn sản phẩm mua thêm ủng hộ mình với ha. Bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.